Xin chào các bác anh chị và các bạn. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bác anh chị một cái cách trồng rau sạch trên trần nhà, gần như là không phải tưới nước, không phải phun thuốc, không phải bón phân, rau vẫn rất là xanh tốt. Thì tại sao lại có cái ý tưởng như vậy? Bởi vì với cái độc tố môi trường bây giờ có thể nói là cực kỳ nghiêm trọng. Tất cả mọi thứ chúng ta ăn vào đều có độc, cho nên không còn cách nào khác. Muốn tự cứu lấy mình thì có anh chị nên tìm cách tự trồng lấy rau sạch mà ăn. Một số cái hình ảnh tôi giới thiệu sau đây, các anh chị sẽ cảm thấy rất là sợ khi chúng ta đi ra chợ mua đồ ăn ở ngoài chợ về. Đây là các cái trái sầu riêng đang được nhúng hóa chất để bảo quản. Và đây là các con cua, người ta tiêm thuốc vào để người ta bảo quản vận chuyển được xa. Các cái chất này vào cơ thể chúng ta nó không thể tiêu hóa được, và chính nó sẽ làm rối loạn chức năng chuyển hóa của gan. Hay là các con cá biển, ta cứ nghĩ rằng cá biển là sạch, nhưng thực ra là toàn ướp phân đạm và hàn the. Nếu các bác anh chị về chỉ có dùng nước để rửa thì không thể sạch được. Hoặc là đây chuối người ta toàn mua chuối xanh về, người ta nhúng hóa chất, người ta nhấm, không cần phải nhấm, để mấy hôm là chín thôi. Còn dưa hấu đây, muốn đỏ người ta tiêm thuốc vào, cái là cả quả dưa đỏ ngọt lừ luôn. Kể cả từng con tôm, những cái cháu bé bây giờ là bố mẹ rất là chăm chiều, mua tôm về rồi bóc lấy tôm nõn cho các cháu ăn, nhưng mà không, vô tình người ta đang giết người mà không biết. Nếu như ta cứ cho các bé ăn các cái thức ăn như thế này, hay là gà đây, những con gà rất là chín mọng, nhưng thực ra là bên trong toàn hóa chất hết. Tất cả mọi mọi cánh đồng từ rừng sâu đến miền xuôi, bây giờ ở đâu cũng có thuốc diệt cỏ, thuốc trừ sâu hết, 100% luôn. Thậm chí là đồng bằng Bắc Bộ cũng bị ảnh hưởng thuốc diệt cỏ từ Lào Cai về, phun ở trên rừng theo nguồn nước của sông Hồng về chứ phải không. Đây, những cái hình ảnh mà tôi thu nhận được, kể cả như trên mạng, kể cả ngoài thực tế, nó là rất là sợ. Không ăn thì chết đói, mà ăn vào thì chết bệnh. Đây là chỉ là một số cái tiêu biểu thôi, chứ còn các cái video trong cái kênh YouTube Sức Khỏe Sắc Đẹp Không Dùng Thuốc của tôi thì tôi nêu rất là cụ thể trong đấy luôn. Thì các anh chị phải nhìn thấy cái điều này để ý thức được sức khỏe của mình đang nằm ở những cái giai đoạn nào. Bởi vì vẫn biết là môi trường là độc hại như vậy, thực phẩm nó độc là bẩn như vậy, nhưng mà chúng ta không có cách nào khác, vẫn phải ăn để sống. Vì vậy hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các anh chị cái cách. Thực ra là tôi đã thực nghiệm từ lâu rồi, nhưng mà nhiều khi đưa làm lên kênh YouTube mà đưa lên thì bà con nghĩ rằng là vô cùng rồi nghề. Nên tôi nghĩ rằng là cái cách trồng rau của tôi ấy, không những đem lại được cho bà con nguồn rau sạch ở mọi địa hình, mọi hoàn cảnh, mà còn có thể nói là bảo vệ môi trường rất tốt. Bởi vì thực tế trong cái rau của tôi không có một cái nguồn phân nào, không có phân đạm, không có phân chuồng, không có phân như ta gọi là phân Bắc, không có phân vi sinh, mà chỉ có các cái rau, mỗi khi làm rau hay là làm các cái hoa quả, ăn bưởi, ăn cam, là cái vỏ của nó tôi bỏ vào thùng rác, xong tôi mang tôi ủ làm phân vi sinh để tôi bón trực tiếp cho cây luôn, chứ không phải mua một cái loại hóa chất gì hết. Đấy. Và đặc biệt là có thể nói rằng là trong thời gian vừa rồi tôi bận 20 ngày liền không tưới được rau, nhưng mà rau vẫn cứ xanh tốt. Thế thực tế là rau của tôi trồng được đây, các anh chị nhìn thấy. Đây là những cái cây cúc tần để làm thuốc giải cảm. Tôi trồng cả cúc tần, cả ngải cứu, cả lạc tiên, cả cam thảo đất. Đây là những cái cây rau mà vừa rồi đây tôi không tưới được đây suốt cả một tuần. Tức là mình nên trồng sen để cây này giữ ẩm cho cây kia. Vì ở trên núi cao như thế kia mà người ta vẫn trồng, cây nó vẫn lên tốt, được, bởi vì là không ai tưới được cho nó cả, nhưng mà nó vẫn giữ ẩm được. Đấy. Vì ăn nhau là nó giữ ẩm, cây này giữ ẩm cho cây kia, gốc nó cứ ẩm là nó lên được. Ở đây là những cái cây xà lách, đây không phải là loại xà lách bình thường. Xà lách màu gà này nó
nó có cái dưỡng chất rất là cao. Đấy, tôi luôn luôn trồng sen, không bao giờ trồng riêng một mình. Đấy. Các cây đậu, bầu, bí. Có thể nói là những cây bầu trên cao, trên tầng 3 như thế này, nhưng mà tôi không có tưới gì hết. Xà lách, đây những cái cây rau. Cây rau này là cây rau húng quế. Nếu mà tính hành thì nó thuộc hỏa. Ở trong, tức là trong âm có dương, thì rau bản thân là mộc rồi. Thế nhưng mà vì lá nhọn và cây cao thì nó quy là hành hỏa. Còn khi mà người ta cần phải tăng âm lên ấy, để mà bổ phần âm của gan âm ấy, thì ta nên ăn xà lách, ăn các cái loại rau nó tăng cái âm này lên. Cái hoa bầu, hoa bí này rất là tốt, bởi vì nó có màu vàng rất là bổ tỳ vị. Đây, tôi toàn trồng sen cả sả vào đây. Đấy, rau rất là tốt. Rau này có thể muối dưa được rồi. Đậu bắp, sả. 20 ngày liền tôi không tưới một chút nào hết. Tại sao nó lại không phải tưới mà nó vẫn sống được? Thì tí nữa tôi sẽ giới thiệu cái cách trồng, làm cái thùng. Cái cách làm cái thùng đấy. Đây là đậu. Đây là cây ớt, đây không phải là ớt bình thường mà đây là ớt tím. Lá nó tím. Đây, đậu cô ve sắp được thu hoạch. Đây là mùi tàu, sen với xà lách. Tôi vừa trồng tôi vừa ươm giống luôn đây. Thực ra là trong cái thời gian mà chờ tỏi nó lên thì ta có thể gieo xà lách. Thì khi nó lên là ta dùng vừa xà lách vừa tỏi, ta có thể ăn sống luôn, như cùng hái ăn sống một hôm. Đây là những cái cây su su ở trên này ấy, chúng ta không nên để nhiều lá. Vì su su hay đậu cô ve này không nên để nhiều lá, vì để nhiều lá lại thì nó sẽ ăn rất là tốn cái chất dinh dưỡng. Thì ta ngắt hết đi, không cần phải để lại đâu, chỉ để mỗi cái ngọn thôi. Đây là những cái đấy, rau cải nhà tôi bây giờ là ăn không hết. Nhà tôi tất cả là hiện nay là 5 thành viên, nhưng mà ăn không thể hết rau được. Đây là những cái tầm tơi, đậu cô ve. Cái này tôi chưa ngắt, nói mấy này bận, tôi đám cưới chưa ngắt, chứ không là cứ ngắt hết đi, không phải ngại gì hết. Lá này ngắt xong đem ủ phân vi sinh, không phải vứt ra môi trường. Những cái lá này cứ ngắt đi, không sao hết, không phải ngại. Đây là cái cây đậu biếc đã mới trồng nhưng mà đã ra hoa rồi. Cây lạc tiên nó đã lên được như này rồi, thì tôi nghĩ rằng là thời gian không lâu nữa tôi sẽ dùng cái lạc tiên này và cái ngải cứu, cúc tần, tôi sẽ xay ra, tôi đắp vào các huyệt vị cho bệnh nhân. Sau khi làm kinh lạc xong rồi tôi chiếu đèn hồng ngoại, rất có giá trị. Đấy. Với cái lượng rau như này thì gia đình nhà tôi không bao giờ ăn hết được. Nên đừng có nói bảo là không có đất trồng rau thì phải chịu nhịn ăn rau sạch, cứ lý do cả thôi, khắc phục được hết. Đây là tôi chưa trồng hết, chứ còn nếu tôi trồng hết thì nhà tôi không bao giờ ăn hết được. Đây là rau dốc cá thì ở đây bên dưới tôi còn 5 thùng nữa. Đây là cây ngải cứu. Ngải cứu tôi sẽ phải trồng thêm hàng chục thùng để sau này làm thuốc, làm xay rồi đắp vào các cái huyệt vị cho bệnh nhân. Đây, cà chua, rau cải, đu đủ. Cái lá đu đủ nó ăn rất tốt này. Chúng tôi ăn sống. Tôi trồng sạch thế này và tôi xử lý sạch thì tôi ăn sống luôn. Nhưng mà bà con lưu ý là khi đặt lên trần ấy, thì nên đặt như thế này. Ví dụ đây là nhìn cái trần này tôi, cô bác anh chị có thể biết được chiều rộng là 6 mét, chiều dài gần 20 mét cái trần nhà. Nhưng mà tôi không bao giờ đặt vào giữa trần, tôi đặt vào rìa trần, tức là gần rầm, đi dọc theo rầm. Dọc theo rầm này. Đấy, dọc theo rầm hết. Dọc theo rầm hết. Chạy theo rầm. Ở dưới có rầm thì bên trên ta đặt cái thùng. Và hai nữa là phải đảm bảo được cái trần của ta luôn luôn khô ráo. Thì ở như bên dưới đáy thùng này, phải kê xốp, không nên kê gạch. Vì kê gạch thì nó sẽ tăng cái trọng lượng lên, thì nó sẽ nặng cái trần của nhà, thì nó làm cho trần nó mỏi. Thì chúng ta không nên kê gạch, mà kê xốp thì nó rất nhẹ.
Nên ta kê xốp, kê cao như thế này, càng cao càng tốt này. Để cho luôn luôn bên dưới cái đáy thùng nó có cái độ thoáng. Gió nó lùa vào được, nó làm khô trần, sau khi mưa xong là trần nó khô luôn. Đấy. Thế thì tại sao mà có thể 20 ngày, tháng tôi không tưới mà cây của tôi nó vẫn sống được. Trong khi đối với cây thì yêu cầu phải có nhất nước, nhì phân, tam cần, tứ giống. Mà tôi đảm bảo là cái nước là đảm bảo cây sống được rồi. Và cái phân vi sinh mà tôi ủ bằng các cái rác, bằng các cái lá cây, bằng các cái lá rau, bằng các cái vỏ cam, vỏ bưởi tôi vứt ra tôi ủ, thì vừa đỡ cho môi trường thu gom rác rất nhiều, mà lại vừa giúp cho coi thế là rau của ta có nguồn phân sạch. Thì tôi do cái cách tôi làm cái thùng thì có anh chị chú ý là cái thùng này là phải thùng hai đáy thì mới được. Thì cái đây là một cái thùng xốp, tôi sẽ lấy từ đáy này lên được khoảng 1/4. 1/4 đây tôi khoan cái lỗ. Khoan cái lỗ và tôi đút vào đây cái ống. Mục đích là cái ống này là đút vào là để khi nào mà nước ở trong thùng này nó thừa thì nó chảy qua cái ống này. Thì cái lớp đất mà từ đây trở lên ta đổ đất thì cái đất này nó sẽ thoát nước xuống dưới này và nó chảy theo cái ống là nó chảy ra ngoài. Thì ở trong này có bão lụt, có mưa đến bao nhiêu ngày chăng nữa thì cái thùng của ta, cái đất của ta trong đây không bao giờ bị úng cả. Nó thoát được nước hết. Và từ dưới này lên đến đây thì ta sẽ làm xốp. Cắt cái nắp cho ta làm xốp, đặt vào đây. Từ cái ống này trở xuống là nước, giữ nước để cho cây nó ăn. Còn từ đây cho đến là đất. Đấy. Ví dụ như này. Bây giờ trong này là tôi sẽ đổ xi măng vào. Xi măng vào đây. Xi măng tôi trộn với cát tôi đổ sẵn vào đây. Nước vào. Cứ trộn xi măng trực tiếp vào thùng luôn được, không sao cả. Ở đây là cái thùng mà tôi đã láng xi măng hôm qua rồi. Láng xi măng hôm qua sẵn rồi. Xi măng không cần phải láng nhiều, mà chỉ cần láng cái đáy này. Với lại láng vừa chớm đến cái vòi này thôi, không cần phải nhiều. Đấy, tức là ta chỉ cần láng chạm vào cái đáy cái vòi này được rồi, đủ giữ một cái lượng nước tầm độ khoảng 2-3 phân nước ở trong này thôi. 2-3 phân nước ở đây thì nó có thể giữ được cứ được khoảng 15-20 ngày hoặc là 1 tháng nó mưa một lần. Thì nước nó động đây, hoặc là khi ta có lỗi ta tưới thì nó sẽ động nước lại đây, giữ nước ở đây. Trong thùng của ta luôn có nước. Đấy. Và bây giờ ta sẽ đặt xốp vào. Xốp này thì ta cũng rùi lỗ ra, để cho rễ cây nó sẽ xuyên qua cái lỗ này, nó lấy nước ở dưới.
đã cắt phải nó loạt được vào đây. Cho cái vòi nước này nó thoát được nước thì ở trong này ta nên kê cái tấm này lên cao hơn một chút, thì đất nó không bao giờ nó tràn vào cái lỗ này được. Thì ta kê những cái tấm này vào, kê những cái miếng xốp vụn này vào. Hôm nay trời nó hơi mưa nên là khí hậu nó âm u, video nó sẽ không được sáng lắm. Nhưng mà cách trồng rau này tôi cảm thấy là tôi rất là thích cách trồng rau này luôn, vì nó vừa đảm bảo được là phục vụ cho những người không có đất ở thành phố, vừa tận dụng được các cái xốp vứt đi này, không ảnh hưởng đến môi trường, vừa cung cấp được rau sạch đảm bảo cho đời sống con người. Và nếu như ai cũng làm được như thế này cả thì người dân sẽ có một cái sức khỏe rất là tốt, vừa ăn được rau vào, vừa bổ được, vừa có lợi cho sức khỏe, vừa bổ được gan. Nhưng cái điều quan trọng là rau ở đây là rau sạch 100%, không có một chút tạp chất gì, không có một chút hóa chất gì, không có thuốc sâu, và lại giúp cho môi trường của ta bền vững hơn. Như vậy là như này là xong rồi. Như này là tôi có thể là tí nữa là tôi sẽ bỏ đất vào. Trước tiên là bây giờ cô bác anh chị hãy xem cái cách mà tôi láng cái đáy của nó. Tôi lấy cái bay cái đã. Đây, tôi sẽ đưa sát cái video. Tiên là đây là cái ống của nó đây, cái ống đây, chọn xi măng đi trộn giữa đây cho nó dẻo dẻo một chút. Tầm cái vòi này thôi, để cho nó cao được một chút rồi sau ta cắt đi. Nó hơi nhão. Nhão một chút. Trong cái thời gian chờ cho cái này, tôi ngại xuống bên dưới tôi lấy xi măng thêm, cho nên là chờ cho nó khô một chút
Trong cái thời gian này ta đi đổ đất vào trong cái thùng, thì tôi sẽ chở cái thùng này đi đổ đất vào. Tôi sẽ xúc đất tôi đổ vào. Đất này tôi đã được ủ mấy cái phân vi sinh mà tôi làm rồi, tôi ủ lâu rồi. Đá này vứt đi. Cuối cùng đã rải một cái lớp đất màu nhất. Rồi, bây giờ tôi sẽ chở nó ra cái chỗ cần đặt. Khiếp luôn. Tiền các cái miếng xốp này kê xuống dưới, người ta đặt nó thùng này nó không nặng lắm cho nên là không cần phải nhiều. Tôi sẽ đem cái này vào đây, kê vào đây. Kê xốp như thế này.
Cái xốp này đặt thùng lên trên. Rồi, kê xong cái thùng. Hôm nay tôi sẽ trồng cà chua lên đây. Các anh chị chờ tôi một chút, tôi đi bứng mấy cây cà chua mà tôi trồng. Trồng cà chua lên đây, mấy như đây mà trồng 6 cái cà chua thì hơi dày, nhưng mà cứ trồng sau này nó cây nào khỏe thì cây nào đẹp thì để lại. Dù là hôm nay đang mưa nhưng mà ta trồng nó vẫn phải có nước để cho nó cái liên kết của đất nó có đảm bảo cái độ chặt, thì nó mới giữ được cái rễ, nó mới hút được nước, nó sống. Tám cây mà thực ra là ở trong các cái nguồn thức ăn thì trong rau có rất nhiều khoáng chất, rất nhiều vitamin, nhiều kiềm, có nhiều chất xơ rất là có lợi cho sức khỏe. Trong khi cấu tạo của cơ thể con người ta là không phải để ăn thịt. Cấu tạo của con người ta là cái ruột của con người nó dài, cái ruột con hổ nó ăn thịt nó ngắn,
cái ruột của con hổ là bên trong nó bóng láng đi, nó ăn thịt để cho nó tuột đi cho nó nhanh, nó tiêu hóa nhanh. Còn cái ruột của con người ta thì có rất nhiều nhu động, nó nhăn bên trong, nó ngăn chặn cái sự tiêu hóa trong, nó giảm tốc độ tiêu hóa lại. Và ruột của con hổ thì nó dài hơn cơ thể từ 6 đến 10 lần, nhưng ruột con người ta là dài hơn cơ thể từ 16 đến 20 lần. Và cái con hổ nó ăn thịt, nó cấu tạo cơ thể nó phát triển răng nanh, còn con người ta lại không phát triển răng nanh. Chính vì thế cho nên là có nhiều người cứ nghĩ rằng là không có thịt là không sống được, đấy là một cái suy nghĩ sai lầm. Nhưng vấn đề trồng rau thì lại sợ, ăn rau thì lại sợ có thuốc sâu này, có thuốc diệt cỏ này, có hóa chất này, có hormone tăng trưởng này, không biết tìm nó ra rau sạch để ăn. Thì cái bài toán mà giải quyết rau sạch trồng trên trần này, tôi nghĩ rằng là có thể nói là không phải có rất quan trọng mà vô cùng quan trọng. Tuy nhiên là rau thì chúng ta nên xử lý sạch đi, trồng sạch rồi nhưng nên xử lý sạch đi mà ăn sống. Nấu chín chẳng qua chết được một số con vi khuẩn, nhưng mà kim loại nặng ở trong rau vẫn đang còn nhiều, nó ăn ở trong đất. Hay là cái cây tàu mùng ấy mà ta trồng ở những cái lỗ mà ta hay rửa bát ra đấy, thì cái nước rửa chén nó ra, xà phòng nó ra đấy, xong nó tạo thành cái thủy ngân. Và cái cây tàu mùng đấy nó ăn vào, ta ăn cây tàu mùng đấy là ta ăn thủy ngân vào người, nó rất nguy hiểm như vậy đấy. Cho nên là cô bác anh chị là trong cái kênh YouTube của tôi, cái kênh mà sức khỏe sắc đẹp không dùng thuốc, thì trong đấy tôi mô tả rất kỹ từng tí một. Rau nên ăn như thế nào, cá nên ăn như thế nào, thịt nên ăn như thế nào, môi trường hít thở nên như thế nào, rồi từ người lớn đến trẻ con, cho trẻ con bú, cho trẻ con ăn như thế nào là tôi giới thiệu rất kỹ trong đó. Từ đi bộ thế nào cho đúng, suy nghĩ thế nào cho đúng để không tạo ra cảm xúc tiêu cực, chữa tâm bệnh như thế nào, tự mình tạo ra cảm xúc tích cực như thế nào để sống qua cái bối cảnh nó phức tạp chẳng hạn đấy. Thì tôi rồi là chẩn đoán bệnh bắt mạch đấy, thế rồi nhìn mặt chẩn đoán bệnh, để thông kinh lạc chữa bệnh bằng cái phương pháp không dùng thuốc, chăm sóc sức khỏe trong không dùng thuốc, sắc đẹp không dùng thuốc. Ở trong cái kênh đấy rất là kỹ, thì các anh chị cứ vào cái kênh của tôi đấy xem, thì đăng ký kênh đi. Cái đăng ký kênh là cứ mỗi lần tôi làm được video mới thì nó lại báo cho các anh chị biết là có video mới rồi, thì vào xem. Có rất nhiều người họ biết ơn tôi bởi vì họ đã khỏi được bệnh, họ tập cái bài tập ở trong đấy, họ khỏi được bệnh đấy, họ tự chữa được bệnh cho họ bằng nhiều cách. Nhưng về cơ bản là tôi có 5 cách chính: ăn uống theo ngũ hành âm dương, tập dưỡng sinh chữa bệnh, tự chữa tâm bệnh đấy, ngăn chặn độc tố vào cơ thể và thông kinh lạc. 5 cách đấy quyện chặt lại với nhau, không thể thiếu được một cách nào, thì tôi chắc chắn là khỏe chứ không thể khác được đấy, chắc chắn là khỏe. Thì ta đừng có chờ đến thuốc, chờ đến thuốc thì giai đoạn 3 có bệnh rồi. Mai trời mưa cho nên là nó hơi lâu khô. Tôi sẽ để nó vào trong này, cái chỗ mà không có nước mưa. Đây là cái khu vực mà tôi hay ngồi trên đây. Ngồi trên đây là không có gió, không có không khí ở dưới đất lên, mà đây toàn gió ngoài sông Mã nó đưa vào. Tôi lên đây gần như là bà xã tôi, bà cứ trêu là ăn với rau, ngủ với rau, uống nước với rau. Thì lên đây không khí nó rất là thoáng, nằm võng ở đây và uống nước chè, không cần phải cà phê võng đâu, mà đây là trà võng. Tập tành ở trên này, ngồi thiền ở trên này rất là yên tĩnh, nghiên cứu ở trên này, mang máy tính lên nghiên cứu trên này. Cuộc sống dân dã vậy thôi, nhưng mà tôi được cái rất khỏe. Xưa kia tôi đại tràng mãn tính 23 năm, Liamid 9 năm, phá tôi sống cổ từ năm 12 tuổi.
sang chấn vào đầu 2 lần. Năm 42 tuổi tôi tưởng là tôi chết, bởi vì phổi của tôi nó xuống cấp đến mức độ gần như là tan nát hết phổi rồi. Tôi hút thuốc lá thuốc lào nhiều năm, nên đến bây giờ thì thuốc lá thuốc lào bỏ được rồi, và sức khỏe tự mình chữa bệnh cho mình, tự mình bảo vệ sức khỏe của mình. Thì cô bác anh chị muốn khỏe, đầu tiên cô bác anh chị phải trả lời được câu hỏi là ai thương mình nhất. Thì bản thân mình mà không thương mình thì đừng mong ai thương mình. Trong khi đó ai cũng nói là sức khỏe là quan trọng nhất, nhưng mà chả làm gì cho cái nhất đấy cả. Tôi phải lấy một ít xi măng. Cái này nó nhão quá. Cho một ít xi măng vào để cho nó đỡ nhão quá. Quá làm nó hơi khó một chút, nhưng mà không sao. Đây không cần phải láng nhiều, mà chỉ cần láng đến cái tầm cái ống này thôi.
với mực nước nó sẽ quy định sẽ nằm lại trong cái ống này. Bây giờ ta sẽ cắt. Cái phần trên này mà để xi măng không giải quyết vấn đề gì nặng. Chủ yếu là cái đáy. Cái này thì không cần phải đẹp lắm, cơ bản là ký được nước. Thế nhưng mà tí nữa mà muốn đẹp nữa thì nó xe đi lấy cái chổi đót quét một cái là sạch rồi. Cái này là xong rồi ta lại cắt xốp miếng, người ta bỏ xuống dưới, người ta lại đặt một miếng xốp lên trên. Mà nếu không có xốp miếng nữa thì các bác anh chị không có xốp lành, không có xốp tấm thì các bác anh chị cứ bỏ xốp vụn thôi, miếng một cứ bỏ cao hơn cái lỗ này, bỏ cao hơn cái lỗ thoát nước này, xong trải miếng bì sắc lắn lên trên, không sao hết. Trải miếng bì sắc lắn lên trên, đổ đất lên là bên dưới nó chứa được nước, bên trên nó chứa đất, là vẫn xong, không vấn đề gì cả. Đấy. Thì các bác anh chị cứ đăng ký kênh của tôi đi, xong rồi có gì băn khoăn thắc mắc thì vào đấy bình luận, rồi là tôi hướng dẫn tiếp. Tôi bây giờ là xung quanh nhà tôi bây giờ nó rất nhiều chỗ có đất nhưng mà tôi không trồng. Tôi chỉ trồng ở trên nhà cho nó chủ động, chứ hôm trước trồng như cái đất dưới dự án này người ta thu hết rồi, không còn nữa. Ở đây ví dụ như là tôi sẽ cho cô bác anh chị xem cái bên dưới đất, bên dưới tường thì tôi trồng bằng ống coca, trồng rau vào ống Coca-Cola cho nó leo lên tường. Đây nó quay nó hơi mờ, nhưng bây giờ xuống thì nó mất thời gian đó. Hoặc là những cái cây này mướp bí thì tôi trồng ở dưới cho nó leo lên tường.